lúc đấy kiểu trời ơi, kiểu mình mà được 6.0. Hello everyone, welcome back to English with Lina. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube English with Lina của mình. Hôm nay thì sẽ là một cái video khá là đặc biệt, khác với những video khác một chút. Vì mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái hành trình mà mình đã trải qua, hành trình mà mình học tập tiếng Anh để đạt được IELTS 8 chấm. Và dĩ nhiên cái hành trình đấy thì nó không dừng lại ở đây, mình sẽ tiếp tục cố gắng học hỏi để có thể nâng cao trình độ của mình hơn. Vì học thì không bao giờ là đủ hết cả. Trước mắt là mình muốn cảm ơn các bạn, và thực sự là mình cũng xin lỗi nữa, tại vì là khoảng tầm nửa năm nay là mình chưa có upload, chưa có post bất cứ một cái video nào hết cả. Thực chất thì cái này nghe giống như là một cái lời biện hộ, một cái lời excuse, nhưng mà là do công việc của mình khá là bận rộn trong thời gian vừa rồi, nên là mình tập trung vào công việc trong lúc đó. Thời gian này thì mình khá là rảnh rỗi, nên hy vọng là mình có thể đăng tải nhiều video hơn để các bạn có thể tham khảo. Và cái đầu tiên mình muốn nói là cái tiếp theo mình muốn nói, mình xin lỗi, là mình cảm ơn mọi người rất là nhiều. Thực sự đã cảm ơn mọi người, cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh và đã ủng hộ kênh từ đầu đến giờ. Mình sẽ cố gắng ra thêm nhiều nội dung mới để giúp mọi người học tập tốt hơn ha. Cái đầu tiên mình muốn nói là về cái hành trình của mình á. Cái đầu tiên là ban đầu thực chất mình không thích tiếng Anh đâu. Mình thấy mình ghét tiếng Anh kinh khủng luôn á. Tiếng Anh kiểu, nhất là tiếng Anh mà kiểu hồi cấp 1 ấy, học xong nghĩ kiểu ủa cái này là mình kiểu thật sự là nó không liên quan gì đến kiểu những cái mà mình đang thấy bình thường. Vì với một đứa trẻ cấp 1 thì sẽ không thấy tầm quan trọng của nó ấy. Cứ thấy mọi người bảo là học tốt thì sau này sẽ đi làm, sẽ kiếm được việc tốt các thứ. Nhưng lúc đấy với một đứa trẻ con thì thấy cái đấy không phải là một cái động lực. Hồi cấp 2, cấp 3 thì cũng tương tự như thế, kiểu như mình chỉ học chống đối ấy, kiểu học có ngữ pháp tốt, cũng không tốt, lúc đấy ngữ pháp mình tệ lắm. Đại loại là học để mà có thể qua được môn ấy. Thế xong rồi đến hồi lớp 10 thật sự luôn nhá, tức nghĩa trước khi mà sang cái thời gian chuyển đổi ấy, nên cái hồi lớp 10 mình không đọc nổi một đoạn văn tiếng Anh khoảng 5 đến 10 dòng ấy. Nếu mà hỏi cái đứa cùng bàn với mình bây giờ thì chắc là nó vẫn không biết là có nhớ không, nhưng đại loại đợt đấy kiểu mình không đọc được, xong rồi nó phải giúp cho từng chữ một đi, kiểu lúc đấy phải đứng lên lớp để đọc ấy, không hiểu cái gì trong cái đoạn văn đấy luôn á. Và lúc đấy thì thật sự là thấy tiếng Anh mình không thích và mình thấy nó không quan trọng. Đấy là cái cảm xúc của mình lúc đấy. Thế xong sau đấy thì là mình phải lên kế hoạch để đi du học. Thì lúc đấy đi du học thì dĩ nhiên là phải có IELTS rồi. Lúc đấy là chỉ cần cái điều kiện người ta chỉ cần 5.5 thôi. Mà kể cả không có thì sang đấy học cũng được, nhưng mà kiểu mình không muốn tốn tiền ấy, mình muốn học ở Việt Nam luôn thì có thể đỡ đắt hơn ở bên kia chẳng hạn. Và lúc đấy thì mới bắt đầu đi thi thử IELTS ở một cái trung tâm nào đấy cũng không nhớ luôn, là được 4 chấm. Nhưng mà mình nhớ là hồi đấy kiểu người ta không đưa cho mình cái bài full test đâu, kiểu người ta còn đưa cái bài nào để dễ dàng và đơn giản hơn ý. Mà 4 chấm là chấm còn kiểu rất là nâng điểm rồi đấy. Thế xong lúc đấy về thì kiểu uầy, thế này thì làm sao mà có thể đi du học được. Xong rồi kiểu lúc đấy cái niềm đam mê, không phải niềm đam mê mà gọi là cái động lực ấy, cái động lực mà đi du học với mình nó rất là mãnh liệt ấy. Thế là mình quyết định là ok, mình sẽ học một cách nghiêm túc. Và lúc đấy thì mình luyện tập ở một trung tâm nước ngoài. Thì cái trung tâm đấy là mình học trong vòng 2-3 tháng. Mà cái môi trường rất là hay nhá. Tức nghĩa là cái lịch học của mình lúc đấy là mùa hè. Xong rồi mình học cả trong năm của mùa hè sao cũng không nhớ rõ. Nhưng đại loại là cái giờ học ở cái trung tâm đấy là 4 đến 5 tiếng một ngày. 4 đến 5 tiếng một ngày và học 5 ngày trên một tuần. Và học kiểu cực kỳ intensive ấy, cực kỳ nặng đô luôn á. Kiểu như là học 2-3 tháng liên tục ở đấy nhá. Là kiểu trên lớp chỉ được nói tiếng Anh thôi, không được nói tiếng Việt. Mà lúc đấy bạn nghĩ với một đứa kiểu 3.5, 4 chấm ấy, kiểu chẳng biết nói cái gì nhưng cũng cứ phải bật ra mà nói ấy. Đấy là cái lần đầu tiên mà thực sự kiểu mình nằm ngủ ấy, xong mình mơ và mình nói mơ bằng tiếng Anh ấy. Mà kiểu mẹ mình kể thì mình mới biết, chứ không thì mình cũng chả biết được. Mà đây là cái lúc đấy mình rất là thích học dã man luôn ấy.
sau cái giờ trên lớp ấy tương tác với cả giáo viên là người nước ngoài, với cả hình như có một trợ giảng người Việt thì phải, nói chung là tùy khóa hay sao mình cũng không nhớ rõ. Và bài tập về nhà thì bài tập về nhà là khoảng tầm 1 tiếng làm bài, có hôm thì chỉ nửa tiếng thôi, nhưng mà vì mình rất là thích, mà cái trung tâm đấy người ta còn có cái thư viện nữa ấy. Thì mình lên mình lấy sách xong mình tự đọc ấy. Mình thì mình rất là thích truyện, kiểu thích truyện chữ, không, thực chất là thích truyện tranh hơn ấy, nhưng mà kiểu có chuyện gì thì đọc chuyện đấy thôi. Có chuyện chữ thì lúc đấy rất là thích những cái gọi là văn học cổ, kiểu không hẳn là cổ như kiểu thế kỷ 17, 18 của Anh ấy, kiểu mấy cái như kiểu Jane Eyre, với cả cái kiểu như là Emma này, rồi gì nữa nhỉ, Gone with the Wind thì mình không đọc, cái đấy là bạn mình đọc, mình không bao giờ đọc cái đấy. Thì đã là mấy cái tác phẩm cổ của Anh ấy thì là mình cực kỳ thích. Và thời gian đấy mình muốn biết là cái thời điểm đấy nó như thế nào, câu chuyện diễn ra làm sao, cái văn phong mà người ta lúc đấy cũng không phải là văn phong, vì mình đọc cái chuyện kiểu như Retold đấy, thì cái quyển đấy hình như cũng không nhớ tên hãng luôn, nhưng mà nhớ thì mình sẽ để link ở bên dưới nhá. Thì kiểu nó rất là hay, kiểu lúc đấy mình vừa nghe audio này, mình vừa kiểu đọc chữ nhá, xong rồi lúc đấy mình lẩm nhẩm theo đó, lúc đấy là mình tự mình lẩm nhẩm theo để kiểu mình học cái cách mà người ta sẽ nói ấy. Rồi đã là học cái cách người ta nói, có thể là cả ngữ âm và các thứ khác nữa. Xong rồi gì nữa nhỉ, xong rồi cái quyển ấy, giữa mỗi một cái chap, giữa mỗi một cái phần ấy thì là người ta có để cái từ mới, thế là kiểu xem cái từ mới thì cũng có thể giúp cho mình học được nhanh hơn rất là nhiều. Thì gần như ngày nào mình cũng đọc cái chuyện đấy, xong rồi mình đọc hết chuyện audio, mình kiểu đọc hết cả cái resource đấy của người ta rồi, thì mình bắt đầu sang cái khác, là mình sang cái chuyện chữ, mà hình như lúc đấy đọc bản thật hay sao ấy. Xong rồi đọc thì rất là khó, nhưng mà thích thì vẫn cứ đọc thôi. Rồi tiếp theo nữa là sau khi mà mình học xong cái khóa đấy, vì cái khóa đấy nó rất là intensive và cực kỳ nặng đô như mình nói ra, nên là lúc mà vào năm học rồi thì cũng không học được tập trung vào nữa. Với cả lúc đấy hoàn toàn là học để mà biết cách giao tiếp, để mà học tiếng Anh đúng nghĩa ấy. Thì mình vẫn học thêm một cái khóa để mà ôn thi IELTS. Cái khóa đấy hình như kéo dài 2 tháng, mỗi tuần hình như là 1 hay 2 buổi gì đó, hình như 2 buổi thì phải, chứ 1 buổi thì ít quá. Xong rồi mình ôn đề, chủ yếu là ôn đề thi thôi. Thì ôn đề thi ở đấy với cả một bạn nữa. Đại loại là cái đề thi IELTS đấy nó cái lúc đấy thì người ta hoàn toàn chỉ dạy là để mình biết cái format, cái dạng đề như nào, thì mình học, mình luyện và cả cái viết nữa. Thì sau khi mà mình, tức nghĩa là 2 đến 3 tháng học ở cái trung tâm nước ngoài kia nhá, với cả 2 tháng luyện ôn thi IELTS, thì mình lên, mình đi thi. Mình đi thi thì mình kiểu nghĩ chỉ hy vọng là được 5.5 ấy, kiểu hy vọng là được kiểu pass được cái, nói là nhỉ, pass được cái phần bài đó để mà đủ điều kiện để mà có thể đi du học được thôi. Thế nhưng mà rất là may mắn là mình được 6.0, kiểu lúc đấy kiểu trời ơi, kiểu mình mà được 6.0 kiểu không tin vào mắt luôn ấy, kiểu happy, kiểu vui không chịu được. Xong sau đấy thì cái giai đoạn tiếp theo là giai đoạn khi mà mình sang Anh mình du học. Thì thực sự mình phải kể với các bạn là lúc đấy cái 6.0 nó không là cái gì ấy. Nó không là một cái gì hết. Kiểu 3 tháng đầu không thể nào hiểu giáo viên nói cái gì, kiểu hoặc là kiểu hiểu thì vẫn hiểu, nhưng nó giống như kiểu là giáo viên nói được 3 câu thì mình mới kiểu replay lại được 3 cái câu trước đấy. Phũ không chịu được luôn. Và kiểu nói chung là nói này nhỉ, khá là khó, nhưng mà mình vẫn cứ cố gắng. Rồi về nhà mình đọc thêm sách này, xong rồi lúc đấy thì mình cũng chọn là ở homestay nữa. Ở homestay 1 năm thì khá là tiện lợi, vì lúc đấy mình khá là bé mà. Thì ở homestay vừa có cái không khí gia đình này, vừa kiểu những cái gì mình không biết về cái gọi là cái bản ngữ của người ta thì người ta có thể chỉ cho mình được ấy, và cả cái văn hóa của người ta nữa. Một cái mình thấy là mình thấy rất là hay khi mà mình đi du học ở Anh ấy, là mình thực sự đã trải nghiệm cái văn hóa rất là đúng cách. Vì nói chung là tiếp theo thì mình sẽ kể tiếp cho các bạn. Và xong rồi đến cái năm nhất đại học. Cái năm nhất đại học thì thực chất là lúc đấy thì hiểu rồi, hiểu giáo viên nói gì rồi, hiểu giảng viên nói rồi. Tuy nhiên là khi mà kiểu ngồi cùng một hội bạn ấy, mà kiểu toàn người Anh, người ta nói chuyện với nhau ấy, thì mình không có hiểu được ấy,
không phải không hiểu hết, mà kiểu nhiều lúc người ta có những cái câu đùa, kiểu câu jokes mà mình không thể nào hiểu được. Xong rồi hoặc là đấy là kiểu một cái về khác về văn hóa thôi, nhưng mà cái mà về kiểu ngôn ngữ ấy, thì thực sự là các bạn nói rất là nhanh, các bạn nói nhanh hơn giảng viên giảng ở trên giảng đường nhiều. Thế là mình cũng kiểu vẫn đơ ra, không hiểu gì hết. Phải thực sự là mất 2 năm ở bên Anh thì là mới hiểu được và mới kiểu nói được theo đúng cái nhịp độ mà người ta nói nhá. Nhưng mà không phải là cái phát âm của mình tốt hơn đâu, cái phát âm thì nó cũng chỉ tốt lên từ từ thôi. Thực chất là cái thời gian đấy thì mình cũng muốn nhấn mạnh nữa là cái gọi là giao thoa chuyển đổi ấy. Tức nghĩa là từ lúc mà mình không thích tiếng Anh đến lúc mình thích mình muốn học hỏi, cho nên cái lúc đấy mình thực sự khá là yêu văn hóa Anh ấy và mình muốn hòa nhập ấy. Và cái mục tiêu lúc đấy của mình ấy, làm sao để có thể học tập để nói được như người bản ngữ ấy, thì mình đặt ra cái mục tiêu đấy cho mình. Thực chất là bây giờ mình biết là mình chưa đạt được cái mục tiêu này đâu, nhưng mà kiểu mình có một cái mục tiêu phía trước ấy, thì kiểu như kiểu mình có cái vision ấy, thì mình sẽ biết được cái direction, cái hướng đi của mình đi đâu, mình đang hướng đến đâu. Thì mình thấy cái đấy rất là quan trọng trong việc học tập bất cứ một cái ngôn ngữ gì, hoặc là bất cứ cái gì mình làm thôi, mình phải có một cái mục đích, mục tiêu rõ ràng thì mình mới có thể có động lực, từ đấy nằm có cái động lực để mà mình kéo mình đi ấy. Thì khi mà mình đi học này, mình đi làm này, mình rất là kiểu rất thích sử dụng ngôn ngữ. Và mình ra ngoài đường ấy, mình thấy từ gì mình không hiểu, kiểu ở trên cái bảng quảng cáo hay bất cứ chỗ gì, hoặc là tự dưng lúc đấy mình nghĩ ra cái từ đấy thôi, kiểu mình nhớ ra cái từ đấy thôi, không nghĩ ra phải nhớ ra cái từ đấy, thì kiểu mình cũng có thể là mình không chắc chắn về cái nghĩa ở nó này, hay là mình không chắc chắn về cái phát âm của nó này, hay không chắc chắn về cách sử dụng nó này, bất cứ cái gì thì mình lên Google hoặc là Cambridge Dictionary để mình search cái từ đó, xong rồi mình đọc lầm nhầm. Google ấy thì kiểu mình lên google.com nhá, tức nghĩa là mình không dùng cái Google dịch đâu, cái đấy thực chất là nó không chuyên nghiệp và kiểu nhiều lúc nó cứ thế nào ấy, thì mình dùng cái google.com. Thì cái phiên âm của nó không phải là cái IPA, nhưng mà được cái là cái lúc đấy mình sử dụng ấy thì nó có cái phần nghe ấy, bật lên thì người ta nghe, xong có giọng nghe Anh và giọng nghe Anh Mỹ, xong có nói nhanh nói chậm. Bây giờ thì hình như nếu mà mình sử dụng trên laptop ấy thì nó sẽ có cái chức năng kiểu thử ấy, là mình ấn vào mình có thể đọc để người ta đánh giá, để cái phần mềm này nó đánh giá luôn cho mình là có đúng hay không, là phát âm đúng hay chưa cái từ đó. Thì đấy, đại loại là mình nhiều lúc ra đường nhìn thấy cái biển, xong rồi từ này từ gì nhỉ, sợ xong rồi kiểu ok, xong rồi kiểu lầm nhầm đọc ấy, kiểu vừa đi bộ ở ngoài đường vừa lầm nhầm đọc ấy, kiểu mình không quan tâm người ta nghĩ gì luôn á. Tại kiểu lúc đấy mình rất là muốn học để có thể cố gắng hơn được, và làm sao để có thể nói tốt hơn được và sử dụng ngôn ngữ cái thuần thục hơn ấy. Thì thực chất là cái việc mà mình được điểm IELTS hay là một cái gì đó, mình nghĩ là nó là một cái thước đo. Còn cái thực lực của bản thân của mình ấy thì cái đấy mình vẫn phải trau dồi, và cái IELTS sẽ là cái thước đo để đo là cái thực lực của mình nó đã đến đâu rồi, kiểu như vậy. Thì cái mà mình hạnh phúc ấy là khi mà mình có thể thực sự sử dụng ngôn ngữ một cách nhuần nhuyễn, sử dụng khá là thoải mái, rất là thoải mái khi mà nói chuyện với người khác bằng tiếng Anh. Và có một lần ấy, kiểu có một người Anh, người ta hỏi mình ấy là "So, you from London or from down here?" Kiểu lúc đấy mình rất là tự tin ấy, kiểu proudly said là "I'm from Vietnam." Đó. Đấy, thì kiểu lúc đấy kiểu như mình không cần một cái tờ giấy gì để chứng nhận về cái khả năng ngôn ngữ của mình cả, và mình sử dụng nó được và mình cảm thấy thích thú và mình hứng thú mình tiếp tục như vậy á. Và kiểu mình có thể sử dụng với người bản địa này, mình có thể sử dụng tiếng Anh để giao tiếp, để học hỏi, để làm việc. Thì và kể cả có người mà kiểu nhận xét như thế thì nó rất là vui. Mình thi IELTS được 8.0. Thì như mình nói, nó là một cái hành trình, và nó cũng không phải chỉ riêng cái đích đến. Vừa nãy mình nói cái đích đến đúng không, cái mục tiêu đúng không, nó là cái mà kéo mình đi, nó là cái động lực để mà mình nhìn ra phía trước ấy. Và mình cũng cần, nói chung là thích thú cái hành trình nữa, trải nghiệm cái hành trình rất là thú vị, yêu thích nó. Thì mình thực sự là có một cái trải nghiệm tốt. Mình biết là hiện tại thì mình vẫn còn rất là nhiều thiếu sót, tại vì mình biết là cái hành trình này nó không phải chỉ dừng lại đây. Mình sẽ cố gắng
không chỉ cái điểm IELTS của mình mà cái kiến thức và cái cách sử dụng tiếng Anh của mình nữa. Mình cũng sẽ cố gắng tiếp tục khắc phục những cái thiếu sót của mình để cố gắng hoàn thiện bản thân của mình hơn. Thì cái điều cuối cùng mình muốn nhắn nhủ với mọi người là mình thấy trong cái hành trình này của mình ấy, thì mình thấy cái quan trọng nhất là mình phải yêu cái ngôn ngữ đấy. Bất kể là cái ngôn ngữ gì mà bạn học ấy thì bạn cũng nên yêu nó. Bạn yêu nó, bạn sẽ yêu văn hóa của nó, bạn sẽ kiểu cố gắng tìm hiểu về nó. Dần dần là cái khả năng ngôn ngữ của bạn sẽ tốt hơn. Và cái tiếp theo nữa là cái mục tiêu và thật là rõ ràng. Mình thấy một số bạn học thì, hoặc là các anh chị học ấy, thì bảo là để về dạy cho con thì kiểu nhưng xong sau đấy kiểu vài tháng sau thì các anh chị cũng không có tập trung vào học nữa. Thì cái đấy cũng bình thường mà, tại vì cái mục tiêu của mình nó không có đủ to lớn để mà mình kéo mình đi tiếp. Và về cái vấn đề mục tiêu này thì mình cũng sẽ nói ở trong một cái video khác ha. Và mình cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Mọi người hãy like và subscribe để ủng hộ kênh của mình nhé.